Xin chào tất cả các bạn nha. Với những video trước mình có chia sẻ các bạn thì chúng ta phải chờ đợi xem là vào ngày 21 tây tháng 5 này thì đảng nào sẽ lên nắm quyền. Bởi vì thực sự thì nước Úc có nhiều đảng chứ không phải chỉ riêng là hai đảng Tự do và đảng Lao động. Nhưng mà đây là hai cái đảng lớn nhất tại nước Úc mà cái thành viên của họ rất là nhiều, cũng như là sự ủng hộ của người dân dành cho hai đảng này rất là lớn. Cho nên thì hai đảng này thì thường có sự đối lập lẫn nhau, cũng như là luân phiên có cái cuộc bầu cử được người dân chúng họ bầu cử nhiều, và luân phiên là thay đổi về vấn đề thủ tướng. Đảng Tự do của Thủ tướng Morrison đã trải qua cái nhiệm kỳ rất là lâu vào những năm trước. Thực sự thì với cái ngày 21 tháng 5 này thì các bạn thấy là những cái thông tin của những hai đảng này đang vận động đứng ra tranh cử, thì mình thấy là đảng nào cũng có những chính sách của mình và chê bai lại những cái chính sách của cái đảng đối lập. Những chính sách rất là nhiều, nhưng mà chúng ta chỉ tập trung vào cái chương trình visa nông nghiệp. Với đảng Lao động, họ có những cái chính sách là chỉ gói gọn vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Còn đảng Tự do là cái đảng đã phát triển cái chương trình visa nông nghiệp này và dành cho 10 quốc gia ASEAN và xa hơn nữa là quốc gia Ấn Độ. Thì mình không có, trong video clip này mình không có nói rộng về những cái khía cạnh khác, mình chỉ tập trung vào cái quốc gia Việt Nam, cái visa nông nghiệp dành cho quốc gia Việt Nam mà thôi. Bởi vì nếu như đảng Lao động họ đứng lên và nắm quyền thủ tướng thì chỉ có dành cái visa nông nghiệp này cho 10 quốc đảo, và chắc chắn là sẽ không có 10 quốc gia ASEAN. Còn trường hợp đảng Tự do khi đứng lên vẫn giữ quyền và nắm cái ghế thủ tướng, thì tất nhiên các bạn biết được rằng đảng Tự do là cái đảng đã có nghĩa là sản xuất ra cái visa nông nghiệp này, có nghĩa là đề xuất ra cái chương trình visa nông nghiệp này để mà kiếm nguồn nhân công từ 10 quốc gia ASEAN. Bên cạnh đó thì 10 quốc đảo Thái Bình Dương đã có một cái chương trình PALM rồi, có nghĩa là họ lấy luôn cả hai bên, mỗi một bên có một cái chương trình visa riêng biệt khác nhau, và họ đã sử dụng cái chương trình PALM rồi. Và bên cạnh đó thì họ muốn thêm một cái visa nông nghiệp để mà thu hút nhân công từ 10 quốc gia ASEAN. Bây giờ chúng ta không có bàn, cũng không có nói về những cái tiêu chí của visa nông nghiệp như thế nào nữa, bởi vì chúng ta đã biết được là rất nhiều cái tiêu chí trong cái chương trình visa nông nghiệp mà mình đã chia sẻ các bạn trước đây rồi. Cái tập trung quan trọng bây giờ là Việt Nam có được tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp của chính phủ Úc, của hai đảng hay không. Bây giờ đảng Tự do thì chúng ta biết là sẽ có rồi, bởi vì Việt Nam đã ký kết với Úc cho cái chương trình visa nông nghiệp những cái ký kết về bản ghi nhớ song phương giữa hai quốc gia, đã ký kết từ chính phủ của Thủ tướng Morrison đã ký rồi, cái chuyện đó mình không nói nữa. Nhưng cái quan trọng, nếu như đảng Lao động lên nắm quyền thì có giữ những cái lời hứa giống như bà nội vụ Christina tuyên bố hay không. Bởi vì theo mình nghĩ, tập trung vô 10 quốc đảo thì chỉ là 10 quốc đảo. Còn nếu như bà khẳng định là tôn trọng vô trong cái sự ký kết giữa Việt Nam, nhưng mà sau này mình không biết cái sự thay đổi nào hay không, bởi vì có thể là cho rằng Việt Nam sẽ không có nằm trong 10 quốc đảo thì sao. Và những cái điều ký kết lúc đó thì nói rằng là có những cái lý do này lý do kia thì như thế nào, cái đó là mình không biết. Cho nên là khả năng chỉ là 50 và 50. Còn nếu như đảng Tự do lên nắm quyền thì khả năng là 100. Chính vì vậy cái trọng tâm mà mình tập trung là Việt Nam có được tham gia vào cuộc chương trình này hay không. Nếu như
đảng lao động lên nắm quyền. Mặc dầu cái tiêu chí của đảng lao động là đề xuất ra những cái gọi là có lợi hơn cho những người nông nghiệp, nhưng nếu như Việt Nam được tham gia cái điều đó không nói, nhưng nếu như Việt Nam không tham gia thì ví dụ có lợi gì đấy chăng nữa thì Việt Nam mình cũng không được hưởng. Để chính vì vậy cái quan tâm hiện tại là cái mà Việt Nam có được tham gia vào cái chương trình visa nông nghiệp mà một đảng của Úc vào ngày 21 tháng 5 này được lên nắm quyền, thì Việt Nam mình có được cấp visa nông nghiệp hay không. Đó là điều mà chúng ta quan tâm. Mình biết các bạn nào giờ thì ít có quan tâm về vấn đề bầu cử của nước Úc. Nhưng hôm nay tại sao các bạn lại quan tâm về vấn đề bầu cử của nước Úc? Bởi vì sao? Bởi vì nó liên quan tới chương trình visa nông nghiệp. Mà chương trình visa nông nghiệp là một cái mà có thể thay đổi cuộc sống của tất cả các bạn tại Việt Nam. Thì hiện tại các bạn cũng đã hiểu được cái sự quyết định về cái chương trình visa nông nghiệp nó như thế nào. Chúng ta thì thực sự ai cũng muốn là cái kết quả khẳng định cái chương trình visa nông nghiệp này sẽ hiện tại, ngay bây giờ và trước cái cuộc bầu cử, chứ không phải đợi một cái kết quả chính thức dành cho visa nông nghiệp sau cái cuộc bầu cử. Bởi vì đây là một cái, nếu như đảng tự do thì các bạn biết đã là một cái kết quả chính xác rồi, bởi vì họ đã phát triển cái chương trình này. Nhưng ở đây chúng ta quan tâm tới vấn đề là đảng lao động có thực sự khẳng định là dành một suất cho Việt Nam hay không. Bởi vì chúng ta biết là 10 quốc đảo Thái Bình Dương, nhưng mà chỉ là một cái gọi là tôn trọng cái bản ký kết của Úc và Việt Nam thôi. Nhưng sau này thì có sự thay đổi như thế nào, cái đó mình không biết. Ở đây chúng ta cần có cái sự xác định là Việt Nam có được tham gia vào cái chương trình visa nông nghiệp này hay không, của đảng lao động hay không. Và không phải chỉ bản thân mình và các bạn mong chờ cái điều này, mà những người thuộc Liên đoàn Nông dân Quốc gia và những người thuộc Liên đoàn của nông sản tươi của Úc cũng muốn đảng lao động cam kết là cái chương trình visa nông nghiệp này không chỉ dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương, mà phải cam kết là dành luôn cả 10 quốc gia ASEAN. Họ muốn như vậy và họ mong đợi cái điều này trước cái ngày bầu cử, là đảng lao động phải cam kết cái điều này. Cái cam kết ở đây là không phải chỉ bằng lời nói, mà cam kết là một cái văn bản sẽ được công bố chính thức về cái cam kết của mình để mà thu hút cử tri. Mình nghĩ nếu như đảng lao động làm một cái bản cam kết này để thu hút cử tri thì sẽ được rất là nhiều, nếu như đảng lao động sẽ tuyển chọn những công nhân từ luôn 10 quốc gia ASEAN luôn, chứ không chỉ gói gọn vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì điều này sẽ được sự ủng hộ mạnh mẽ nhiều hơn từ những người làm nông nghiệp. Và một bản cam kết thì nó sẽ có giá trị hơn là một cái lời hứa. Thì mình cũng mong cái bản cam kết này sẽ có trước cái cuộc bầu cử, bởi vì nó tạo ra một cái điều chắc chắn hơn dành cho cái chương trình visa nông nghiệp. Mà cái quan trọng, cái quan tâm là Việt Nam đã ký kết với nước Úc cho về cái bản ghi nhớ cho cái chương trình visa nông nghiệp này rồi. Thì đồng nghĩa là khi có một bản cam kết từ chính đảng lao động thì có nghĩa Việt Nam sẽ có một suất chắc chắn trong cái chương trình visa nông nghiệp. Thì lúc đó chúng ta sẽ tính tiếp là những cái tiêu chí của đảng lao động đề ra dành cho cái chương trình visa nông nghiệp này sẽ như thế nào. Bây giờ các bạn nghĩ một quốc gia đang rất muốn đi tới để làm việc, đó là Việt Nam. Một quốc gia đang rất muốn tìm nhân công để tới Úc làm việc. Nhưng mà khổ nổi chỉ là được gói gọn vào một cái 10 cái quốc đảo mà đã có chương trình, đã có visa riêng rồi, chỉ gói gọn và lại vô trong đó mà thôi. Tại sao lại không mở rộng ra những quốc gia khác, mà cái gần nhất đó là 10 quốc gia ASEAN.
Tại sao lại không vậy? Bởi vì 52.000 người của quốc đảo, 10 quốc đảo, chương trình PALM nó đã có và đã nằm trong cái chương trình PALM rồi. Bây giờ không có cái chương trình visa nông nghiệp dành cho 10 quốc đảo thì 52.000 người này vẫn phải đi theo cái chương trình PALM. Trước đây bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã nói là nếu như những người chủ nào cần nông nghiệp, cần những nhân công thì có thể sử dụng vào cái chương trình PALM mà 52.000 người này từ 10 quốc đảo đã có sẵn. Vậy thì tại sao Đảng Lao động lại sử dụng đúng con số 55.000 người mà để sử dụng một cái chương trình visa nông nghiệp? Nó dư thừa. Nếu như không có chương trình visa nông nghiệp thì cũng 55.000 người cũng đi theo chương trình PALM thôi. Thì tại sao lại thay đổi một cái gọi là chương trình đã có sẵn, lại thêm một cái visa khác mới vô, mà không có lấy một cái visa mới này dành cho 10 quốc gia ASEAN? Nó sẽ hợp lý hơn. Theo cái sự suy nghĩ của mình, nó sẽ hợp lý hơn và mở rộng ra hơn nữa những quốc gia khác, nó sẽ hợp lý hơn. Bởi vì hai cái chương trình visa nó khác nhau. Chương trình PALM là 10 quốc đảo, còn chương trình visa nông nghiệp là 10 nước ASEAN, nó khác nhau. Mà bây giờ lại dồn hai cái visa lại dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương thôi. Nó có một cái gọi là trùng lập. Nó không có, theo mình nghĩ nó không có hợp lý. Nhưng mà đó là chuyện của những người làm chính trị, những người đứng đầu quốc gia, cái đó là chuyện của họ. Còn ý kiến của mình nó là như vậy, sự suy nghĩ của mình nó là như vậy. Cho nên thì mình cũng mong, thực sự nếu mà mình mong Đảng Tự Do sẽ lên nắm quyền một lần nữa để phát triển cái chương trình visa nông nghiệp này nó mạnh mẽ hơn, nó bền vững hơn và nó chắc ăn hơn. Mình không quan tâm tới những cái quốc gia khác, mình không có quan tâm. Mình chỉ quan tâm một điều là nếu như đảng nào lên nắm quyền thì có Việt Nam đi hay không, có cấp visa cho Việt Nam hay không. Và cái hiện tại các bạn biết là nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền thì có tôn trọng cái bản ký kết của Việt Nam với chính phủ Úc hay không. Và nếu như thực sự họ tôn trọng và cấp visa cho Việt Nam thì các bạn nên nhớ một điều. Các bạn chỉ bỏ tiền vé máy bay, bởi vì chính phủ Úc, thí dụ như bây giờ các bạn làm cái chi phí là 5.000 Úc hay là 10.000 Úc, tất nhiên chính phủ Úc làm một cái chi phí sẽ có một cái công ty về vấn đề di trú, hoặc là một cái nghiệp đoàn về di trú, hoặc là một cái cơ quan di trú của chính phủ trực tiếp làm từ chính phủ, thì cái nơi này sẽ làm hồ sơ cho các bạn. Thì những cái chi phí sẽ trả cho cái cơ quan này, nó tất nhiên nó không phải là một dịch vụ, hoặc là nó không phải là một công ty bên ngoài, thì tất nhiên cái chi phí nó sẽ rẻ hơn. Bây giờ mình ví dụ cho mình ví dụ thôi nha, chỉ là cho 5.000 Úc thôi, 5.000 Úc thôi, thì các bạn qua bên đây, các bạn chính phủ sẽ trả cái tiền đó cho cái công ty đó hoặc cho cái cơ quan đó, thì chính phủ sẽ trả tiền đó. Thì các bạn đi qua bên đây, các bạn làm rồi chính phủ sẽ lấy lại cái tiền đó. Ví dụ 5.000 của các bạn sẽ trừ vô cái hệ thống thuế các bạn sẽ trả lại cho chính phủ. Thì các bạn không có bỏ tiền. Các bạn nên nhớ một điều là các bạn không bỏ bất cứ một đồng nào cho cái chương trình visa nông nghiệp nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền và nếu như cấp visa cho Việt Nam. Các bạn chỉ mua vé máy bay, thí dụ như bây giờ những công nhân từ 10 quốc đảo Thái Bình Dương qua đây, vé máy bay qua chỉ có $300, nhưng mà các bạn qua bên Úc này, các bạn một cái vé đi về cho khoảng 1.200 hoặc 1.500, các bạn đi về rồi vậy thôi. Ngoài ra thì những cái chi phí về ví dụ như là bảo hiểm hay cái gì đó, cái đó tính sau. Nhưng mà trước mắt đó là như vậy. Trước mắt là Việt Nam có được cấp hay không cái đã, đó là cái điều quan trọng đầu tiên. Cho nên là những bạn nào đã biết được những cái thông tin này thì các bạn phải nên suy xét lại là mình có nên bỏ tiền ra để mà tham gia cái chương trình visa nông nghiệp hay không. Hãy chờ đợi những cái thông tin chính thức từ nước Úc. Bây giờ chúng ta phải quan trọng là từ nước Úc. Rồi lúc đó thì khi đã có những cái thông tin chính thức từ nước Úc, thì tất nhiên Việt Nam sẽ được cấp cái chương trình visa nông nghiệp. Thì lúc đó thì các bạn mới được tham gia. Thực sự thì
nếu mà gói gọn vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương thì mình thấy nó rất là eo hẹp. Những người thuộc Liên đoàn Nông sản Tươi họ nói rằng họ mặc dù thiếu người, họ sẽ sử dụng vô cái con số 55.000 người từ 10 quốc đảo, nhưng không phải chỉ có nhiêu đó mà thôi. Họ phải cần có cái sự lựa chọn và cần có cái sự bổ sung từ nguồn lao động từ những quốc gia khác, mà gần nhất đó là 10 quốc gia ASEAN, và sau này còn có thể là xa hơn là những quốc gia khác nữa, chứ không chỉ tập trung vào 10 quốc đảo mà thôi. Đó là những cái ý kiến và những cái mong cầu của những người Liên đoàn Nông nghiệp cũng như là Liên đoàn về Nông sản Tươi. Mình thấy điều này nó là hợp lý thôi, chứ nó không có gì mà không hợp lý cả. Bởi vì đó là cái nhu cầu của họ, bởi vì đó là cái họ phát triển cái kinh doanh của họ phát triển về cái nền nông nghiệp của nước Úc, cho nên là họ có cái nhu cầu chính đáng của mình về vấn đề công nhân. Cho nên là mình nghĩ rằng là nếu như Đảng Lao động mà lắng nghe những cái gì mà của Liên đoàn Nông dân Quốc gia cũng như là ý kiến của những người chủ hoặc là Liên đoàn về Nông sản Tươi, thì mình nghĩ là Đảng Lao động sẽ có sự thay đổi về vấn đề các quốc gia, không chỉ gói gọn vào 10 quốc đảo mà sẽ bổ sung cũng như là kết hợp luôn cả 10 quốc gia ASEAN. Thì lúc đó mình nghĩ là sẽ có sự ủng hộ mạnh mẽ nhiều hơn từ những người nông dân quốc gia này. Ủng hộ ở đây là gì? Sẽ bầu cho những đảng lao động, và đảng lao động sẽ được đắc cử bằng cách là cam kết vô cái điều này. Thì bây giờ tất cả những cái người nông nghiệp, làm nông nghiệp, họ đang chờ xem những cái điều mà từ đảng lao động, xem là sẽ như thế nào cho cái visa nông nghiệp này. Bởi vì họ khẳng định chỉ có 10 quốc đảo, xem là những cái ý kiến của họ trước khi có cuộc bầu cử, thì họ nói lên những cái ý kiến của mình để đảng lao động nghe, đảng lao động thấy, đảng lao động có sự thay đổi về cái ý định của mình, chỉ là 10 quốc đảo Thái Bình Dương hay không, hay là ra ngoài khác hay không. Còn nếu như họ có sự thay đổi thì phải có sự cam kết rõ ràng về vấn đề này. Thì đây là một cái sự mong muốn không phải của những người chủ nông nghiệp, không phải của chỉ là các liên đoàn về nông sản, mà ngay cả chính bản thân mình, ngay cả chính tất cả các bạn cũng mong muốn cái điều này. Nếu như đảng lao động lên nắm quyền, sẽ phải có một cái cam kết mạnh mẽ từ chính đảng của họ là dành cho cái visa nông nghiệp này, bao gồm luôn cả 10 quốc gia ASEAN. Đó là cái điều chính đáng và đó là cái điều mong đợi của rất nhiều người. Mình cũng hôm nay thì mình có chia sẻ cái ý nghĩ của mình về cái điều này, cũng như là một phần là cũng tâm sự với tất cả các bạn về cái điều này. Bởi vì mình cũng rất là mong muốn, mình không quan tâm tới bất kỳ quốc gia nào, mình chỉ quan trọng là đảng lao động lên nắm quyền thì có dành cho Việt Nam hay không. Đó là điều mình quan tâm. Còn vấn đề đảng của Thủ tướng Morrison lên nắm quyền thì mình biết chắc chắn là có 100% rồi, chắc chắn rồi. Bởi vì chính đảng Tự Do là phát triển ra cái visa này thì là chắc chắn rồi. Còn cái quan trọng của mình, cái quan trọng mà mình quan tâm là đảng lao động họ có dành chính thức cho Việt Nam của mình hay không. Đó là điều mình quan tâm, mà không phải chỉ mình mà các bạn cũng rất là quan tâm. Thì video clip này là một cái video mà mình chia sẻ cái ý nghĩ của mình, cũng như là nói về cái điều mà đảng lao động cần có một cái cam kết, cũng như là Liên đoàn Nông sản Quốc gia cũng muốn là đảng lao động có một cái cam kết về cái điều này, mà hơn nữa là cam kết của đảng lao động dành cho Việt Nam. Bởi vì Việt Nam là ký kết rồi. Mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp sau của mình nhé. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.